cái người chữa gì được. Hả? Cái khu này là mắc trộm rồi tụi công an kiếm không kiếm không? Vậy. Cắt không? Chắc Mà từ mà biết sao? lâu. Cắt cái bọc cái xong rồi. Cắt. Ổ khóa cứng nào dài quá nó cắt, không cắt ổ khóa mà cắt cái móc cửa. Cắt cái móc cửa trở lại nha.